Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh bao bằng bột mì đa dụng. Bánh này thì rất là xốp luôn. Nhìn cái da bánh bao nó rất là ngon luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có 200ml sữa tươi không đường. Mình cho ra cái tô gì? 6g men, 75g đường. Mình trộn cho cái đường này nó tan ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 300g bột mì đa dụng vô. Cùng với 50g bột bắp. Một tí xíu siêu muối, khoảng chừng nửa muỗng cà phê. Mình đeo bao tay vô, mình nhồi cho cái bột này nó mịn lại. Cái bột của mình nó mềm á, cho nên cô bác anh chị dùng cái bao tay á, mình nhồi á, nó không có bị dính. Mình nhồi khoảng 3 phút để cho cái bột này nó thấm hết nè, nó không còn cái bột khô nữa. Bây giờ thì cái bột của mình đã hết bột khô rồi nè. Mình sẽ để vào trong cái tô này lại. Mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy cái tô lại để cho cái bột này nó nghỉ 30 phút nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi làm nhân. Nhân ở đây thì mình có củ sắn, nấm hương và thịt heo. Có trứng gà. Hôm nay ở nhà không có trứng cút cho nên làm trứng gà. Phần nhân này cô bác anh chị làm theo cái phần bột của mình chuẩn bị nha. Nếu như mình làm bột nhiều thì mình làm nhân nhiều. Bây giờ mình sẽ nêm gia vị vào trong cái phần nhân này. Gia vị trong cái nhân này thì mình có là hạt nêm, muối, đường, tỏi xấy, hành tím băm nhuyễn, tiêu xay. Mình cho thêm một tí xíu dầu mè. Mình thích cái mùi nhân này có dầu mè cho nó thơm thơm. Cô bác anh chị nêm theo khẩu vị nhà mình nha. Nhân bánh bao này thì tùy theo cô bác thích làm nhân nào thì mình làm. Nhân bánh bao thì rất là nhiều loại nhân luôn. Làm tôm, làm thịt, lạp xưởng, là làm thịt xá xíu hay là thịt gà. Lâu lâu thì mình đổi khẩu vị, mình làm nhân này nhân kia vậy đó. Mình trộn tất cả cái phần nhân này lại. Trứng gà này thì mình cắt ra. Mình cắt ra làm 3 hoặc là làm 4 vậy nè. Mình sẽ giò nhân. Mình bọc cái trứng này vào trong cái thịt á. Bọc cho nó tròn tròn gì thôi. Mình thích ăn cái bánh bao có cái nhân củ sắn á. Nó giòn giòn. Mình làm 7 cục nhân. 7 cục nhân này là 7 cái bánh. Mình chia bột ra để mình làm 7 cái bánh. Bột mình đã nghỉ được 30 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho một ít bột khô ra bàn. Cho tí xíu bột khô nha để cho cái bột của mình nó không bị dính. Trước khi mình tạo hình bánh thì mình sẽ cho một tí xíu dầu ăn vô trong bột để mình nhồi sơ lại một tí xíu nha. Cỡ khoảng chừng 1 muỗng dầu ăn. Các bác anh chị mình túm lại, nhồi thêm lần nữa. Nhà có mỡ heo á, cô bác anh chị mình nhồi mỡ heo á, cái da bánh bao của mình nó thơm ngon lắm. Mình nhồi cái phần dầu ăn đó, nó thấm vào hết trong bột rồi. Bây giờ thì mình sẽ chia bột ra làm 7 cái bánh. Tại vì mình chuẩn bị 7 cái nhân á. Xong rồi mình xe tròn cái bột này lại. Không có đeo bao tay để mình tạo hình bánh được. Cái bề bóng á, cô bác anh chị mình để phía dưới nha. Rồi mình cán cái bột ra. Mình cán ở bên ngoài thì nó mỏng, còn ở chính giữa thì nó hơi dày tí xíu. Lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại để cho cái bột của mình nó không có bị khô.
Xong rồi thì mình sẽ cho cái nhân vô chính giữa nha. Làm bánh gì thì nó rất là nhanh luôn, tại vì mình không có tạo hình đó, cho nên làm nhanh lắm. Mình cứ túm gốc lại, túm 4 gốc lại gì nè. Cho cái bánh bao của mình nó tròn, mình xếp lại gì nè, để cho cái giáp mí á, nó kín. Khi mà tí nữa mình hấp á, nó không có bị nở, nó không có bị xì cái nhân ra. Thấy nhanh chưa? Bánh bao làm gì rất là nhanh luôn, không cần phải tạo hình gì hết trơn á. Bánh bao nó tròn. Mình lấy giấy nến mình để lên. Xong một cái bánh bao. Tiếp tục thì mình làm cho hết cái phần bột này luôn nha. Mình không có tạo hình á, cho nên cái bột này mình làm nhanh lắm. Đây, mình đã tạo hình xong hết mấy cái bánh bao rồi. Mình sẽ ủ mấy cái bánh bao này trong cái nồi hấp. Cái nồi hấp này mình ủ mấy cái. Còn phần còn lại thì mình ủ ở bên ngoài. Tại vì mình không có ủ hết một lượt một ở trong cái nồi á. Mình để xa xa ra, tí nữa cái bánh bao mình nó còn nở lên. Phần còn lại thì cô bác anh chị mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, hoặc là cái khăn á mình đậy lên gì nè, để cho nó kín. Mình ủ 1 tiếng nha. Cái này thì mình lấy nắp mình đậy lên. Cái bánh mình để ủ 1 tiếng mà nó nở ra quá chừng luôn. Mình lấy ra một cái rồi, mình sợ nó nở ra hồi mình hấp nó dính á. Mình giờ hấp trước 3 cái thôi. Mình lấy cái khăn á mình đậy lên trên cái nắp gì nè. Mình đã bắt một nồi nước sôi rồi. Trong nồi nước này thì mình cho khoảng 50ml nước giấm vô. Tại vì cái bột mì đa dụng của Nhật nó không có trắng, cho nên nó làm mình cho miếng giấm vô trong cái nồi nước gì nè, để cho cái bột của mình nó hơi trắng lại tí xíu. Mình lấy cái khăn mình đậy lên trên cái nắp á, để mình hấp hồi nó không có bị đổ mồ hôi xuống. Mình hấp ở lửa vừa thôi, cô bác anh chị đừng có hấp lửa lớn quá, cái bánh của mình nó dễ bị phình lên á. Mình hấp cái bánh này khoảng 25 phút nha. Bánh mình đã hấp được 25 phút rồi. Bây giờ thì mình tắt bếp. Bác anh chị đừng có mở nắp ra liền nha. Mình để chừng 2-3 phút đó thì mình hãy mở nắp ra, để tránh cho cái bánh của mình nó bị nhéo mặt lại á. Mình dỡ cái nắp lên, mình lấy bánh ra để coi cái bánh của mình nó nở làm sao nha. Wow, trời ơi, nó nở ra bự quá chừng luôn rồi. Nó nở lên quá trời luôn coi nè. Để có 3 cái thôi nè, chứ phải hồi nãy mình để 4 cái thì thôi, chứ nó nở ra nó dính nhau luôn quá. Rồi, ngon quá chừng luôn á. Coi nè, mình lấy cái bánh này ra để mình đi hấp tiếp tục cái bánh còn lại nha. Mình hấp lần chắc 3 cái thôi, tại vì nó thấy nó nở ra quá chừng nè. Và mình cắt cái bánh này ra thử coi bên trong nó xốp như thế nào cho cô bác anh chị xem nha. Wow, wow, cái bánh nè, quá chừng ngon luôn. Cái da bánh nè, cực kỳ ngon luôn á. Nhìn cái bánh nó không có đẹp mắt, nhưng mà cái bột với lại nhân thì rất là ngon luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.